sơ đấy chụp như tiện thấy ngày đến bạn ngày đến xôm bằng hai một hộp muối từ Chha Troap với chiều muối nướng bé đông chút bạn chẳng tam an từng óc này miền Troap với bầy lái miền miền và chế có số tế tông cây tôm họ tôm xó bánh chó và bê đông chụp chúng ta dương chụp đám ăn của từng óc này từng miền của can ghé bàiนี้rồi có dương ăn chung của bán là những đôi xa keren xinh đã từng so dưỡng thì ní nó thì dừng đây thêm chất bằng lên độ một kiếnគឺបាទដូងជ្រូករបស់យើងdùng hiến màដូងជ្រូកនេះបាទគឺសំរបស់យើងបាទទុកវាមួយឡែកសិនសំគ្រឿងរួចហើយយើងរងចាំបន្តិចចាំទ្របឆ្អិនមិនអង្ការជន់ខោអូនសំលោកអង្ខាំទ្របនេះប្រហែលជា10នាទីបាទ10នាទីគឺឆ្អិនហើយគឺស្ទាបមើលទៅឃើញទៅទុនគឺឆ្អិនហើយទ្របនេះăn đấy ăn tí rồi bạn cho nó dẹp cho nó chọn mơ từ cái tôm cái chợ này bỏ biết bỏ số bỏ cào chén bằng lên thang làm cái gì đây đây chào cùng hổm đặt tới chỗ đấy.
ទៀត lấy một hộp dưỡng trà để đôn chuốc cho mùi trọp bên mà trọp bên ăn mình đặt cả tam đàn video này hãy cùng play chui like and subscribe ទាំងអស់គ្នាបាទ bye bye